sữa chống nắng sáng hồng tự nhiên Biore 30ml chống nắng hoàn hảo và da sáng hồng tự nhiên như vừa trang điểm chỉ trong một bước. Thông tin sản phẩm, chống nắng hiệu quả và bền lâu, chỉ số chống nắng SPF 50, 3 bảo vệ da hiệu quả khỏi tác hại của tia UV, bao gồm tia UVA và UVB. Tác nhân gây ra sạm da, cháy nắng, nếp nhăn, tàn nhang, lão hóa da, công nghệ chống thấm nước và mồ hôi giúp chống nắng bền lâu. Da sáng hồng tự nhiên như vừa trang điểm với dạng sữa hồng lan nhanh và thấm đều trên da. Da luôn mịn màng và không nhờn rít nhờ hoạt chất hấp thụ bã nhờn và công nghệ bột phấn Sara. Sara từ Nhật Bản giúp kiểm soát nhờn, không để lại vệt trắng trên da, cách dùng: lắc kỹ. Thoa nhẹ đều khắp vùng mặt trước khi đi ra nắng, để đạt hiệu quả tốt nên thoa lại sau khi ra mồ hôi hoặc bơi lâu dưới nước. Có thể dùng sữa rửa mặt hoặc nước tẩy trang Biore để làm sạch thông tin thương hiệu Biore là thương hiệu mỹ phẩm chăm sóc da Nhật Bản, được sáng lập vào năm 1987 bởi tập đoàn cao danh tiếng. Nguồn gốc tên gọi Biore của thương hiệu chăm sóc da mặt nổi tiếng khắp thế giới này được kết hợp hai từ theo tiếng Nhật chứa đựng hai yếu tố quan trọng với con người. Nếu Bio mang ý nghĩa biểu trưng cho sự sống thì Ore là vàng, nó bao hàm cả vẻ đẹp, sự thông minh và tính nguyên bản, không chỉ là dòng mỹ phẩm quen thuộc tại Việt Nam, Biore còn được ưa chuộng ở nhiều nước châu Á khác vì luôn đáp ứng được những nhu cầu khác nhau của phái đẹp trong việc chăm sóc da với các sản phẩm đa dạng về chủng loại. Từ sữa rửa mặt, sữa tắm, sản phẩm tẩy trang, sản phẩm chống nắng đến miếng dán mũi lột mụn. Nơi sản xuất Việt Nam